Rồi. The Gasman. The Gasman là cái gì? Làm gì? Cái tay này nó cầm gì? Mẹ bị lỗi hiển thị rồi. Được rồi mọi người, trật tự. Sẽ gia nhập đội hỏa hoạn từ ngày hôm nay. Địch mẹ bị đồng đội chơi coi. Vậy là bây giờ mình sẽ trong lúc thời gian xét xử. Nhưng cậu phá hoại khi làm việc với quyền tôi cấm cứ cậu đi bất cứ lúc nào. Ồ má, bây giờ cộng đồng minh đồng đội của mình thì đồng minh của mình thì Biggs will show you the ropes, Phelps. This is arson. There are no ropes. It shouldn't take long. Đồng đội của mình thì bây giờ thì xa lánh Confield rồi. Vụ cháy nhà 326 đại lộ Bắc. Đội cứu hỏa sẽ ở hiện trường. Vậy là tầm này mình sẽ đến đội hỏa hoạn à. Đây là điều cậu phải tìm ra hành trang. Giờ đi ra khỏi đây đi. Điều tra vụ cháy nhà. Bây giờ đưa mình qua đội hỏa hoạn rồi, nhưng mà được cái là kiểu như Confield bây giờ đã bị cô lập rồi phải. Kiểu như chả có đồng đội nào muốn đi cùng luôn. Giờ đường đi xuống đâu nhỉ? Và cũng lâu lắm rồi mình cũng chưa quay lại kênh YouTube. Ok, hôm nay rảnh nè, quay lại làm nội dung cho anh em xem đây. Tiếp tục chơi tiếp tập tiếp theo của Noire. Thì bây giờ mình bị điều chuyển công tác rồi. Chuyển về cái đội hỏa hoạn. Đường đi trong nó lằng nhằng này. Quá tội cho Confield thật. Sự nghiệp đang thăng tiến mà. Bây giờ có 2 vụ cháy luôn à. Má chưa gì vô nhận một đống nhiệm vụ này. Một phi vụ thôi làm đấm chết rồi. Nhà cho cả gia đình. Stephen hiện trường của vụ cháy nhà. Ok, vừa nãy thì đang có điện thoại. Thì bây giờ chúng ta lại chơi tiếp tập tiếp theo nè. Sự nghiệp của Confield thì đang thăng tiến như diều gặp gió. Tiện đùng đâu phát ra cặp kè với con nhỏ người đất, với lại cái thằng đồng đội cũ bên đồng đội cũ của mình ấy, nó lại phản bội mình, nó mới ghê chứ. Má đéo tin được luôn. Đây vụ cháy đây hả? Trời, cái chỗ này mà đi tìm manh mối thì có vẻ hơi khó nha. Gần như chẳng còn gì. Cháy rụi luôn à. Hình như là mình thấy là bên Mỹ là người ta thường hay xây nhà bằng gỗ nha. Ít khi lại xây nhà bằng xi măng cốt thép. Rồi chào. Không bắt tay mình luôn. Rồi cũng may là cái ông cộng sự của mình đã kiểu như là vừa giải quyết cái vợ bối rối
sự bối rối giữa mình với cái thằng cảnh sát này. Mà giờ cả cái cục cảnh sát thì chả thằng nào ưa Cornfield. Giữa đống đổ nát này hả trời. Má tìm ngay cái đống này biết chừng nào mà xong đây. Thì nói lại nha, bên Mỹ thì người ta thường hay xây nhà gỗ kiểu này nha. Một khi đã cháy thì nó đã rụi luôn. Mẹ chỗ này tôi biết tìm manh mối đéo nào được. Đây hình như chắc đây cái manh mối đầu tiên này. Cái gì vậy? Không liên quan à? Má tìm trong đây mà sao mà tìm được? Đây một cuốn sách. Cái này chắc là phải cài mắt setting game lên để nhìn thấy rõ hiện vật xung quanh. Không. Cái này coi rồi. Điên địt mẹ bắt tìm hết khu vực này thì mà có vẻ là hơi khó đây. Gì? Cái chảo. Mẹ trơ trội hết cả rồi. Nothing significant. Mấy game này nhiệm vụ đúng thách thức mình luôn á. Thôi. Cái cầu chì đây ha. Máy được Ryan bảo dưỡng. Đối tượng mới Matthew Ryan. Có ngày tháng ở đây nè. Tên người chăm sóc Service by nó tìm kỹ là xem ở đây còn thiếu cái gì nữa không. Đây chỗ này là đi qua rồi. Tìm cho đủ bằng chứng cái đã. Thôi mình nghĩ là hết rồi đấy. Mr. Stephens? Ông Stephen, Cornfield, Hatchobit. I know it's a difficult time. Could we have a word? On stuff. You were out of town. Lúc trái nhà không có ở thành phố. Chúng tôi thắng một giải thưởng, một thời gian tuyệt vời. Về nhà trông thấy như thế này đây. Ông còn giữ vé không? Cái vé gì? It's a formality, but we'll need to speak to the issue. Catalino Slan vé dự thi. Có manh mối mới. Cuộc thi du lịch sao? Can you tell me any more about the prize that you won, Mr. Stephens? Weekend at Catalina Island. My wife got this flyer in the mail from the Suburban Redevelopment Fund. Có từ quỹ tái thiết ngoại ô. Quỹ tái thiết ngoại ô hả? Did you enter any kind of competition? Có tham gia cuộc thi nào? My wife filled in a flyer. Lady just rung up and told us we won. It's the first time I ever won anything.
Quậy tái hết ngoại ô. Redevelopment fund. Did they offer to buy you out? They're building new houses. They showed their money and most of the neighborhood just packed up and walked away. But I never bargained with them. Chà khó nhờ. Ồ, nghi ngờ. Everyone else is selling, but you're the holdout, aren't you? I was the last. I thought I could hold out for a better price. My house is the center lot. Now you have to take the price regardless. Looks like it. I've got no choice. I have to put a roof over my family. That's all we need for the moment, Mr. Stephens. All right. Rồi, thế là xong một vụ đây rồi. Má chà, chuyển sang độ hỏa hoạn có vẻ hơi khó. What's with him? You seen the papers? I guess he's thinking about his own. Tôi đoán cậu ta đang nghĩ về gia đình mình. I'd say he's searching for some kind of atonement right now. Mẹ cái thằng này, cái ông này lại hay nói sốc, nói xiên nói xỏ vậy nữa. Tới bật điện thoại này để xem nó có cái gì. Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? I need information on À, thông suburban tin về redevelopment quỹ tái fund. thiết ngoại ô. Yes, Detective. Just checking. The fund is a semi-government agency established to speed up the building of GI homes. It has private investors as well as a government endowment. Huh. Do you have an address for them? There is one listed here, corner of Beverly and Mariposa. Thanks, ma'am. Cảm ơn cô nha. Điều tra quỹ tái thiết ngoại ô hả? Nhưng mà mình nghĩ là tiếp theo là mình sẽ đi điều tra tiếp một cái vụ án tiếp nữa. Điều tra tiếp cái vụ cháy tiếp theo. You know the way. You can drive. Bye. Where are we headed? À, You for Travel Agency. Cái này chắc là vụ của nhà ông Stephen rồi. Vụ cháy nhà sau year. Nhà ở cho cả gia đình. Hiện trường của vụ cháy nhà. Đi đến đây hay. Chà, mình thấy là số vụ án trong đây càng ngày càng phức tạp hơn đấy. This is arson. We get an Ôi, average mày of ông 2 này lái nights. xe ảo này. Does that answer your question? Vụ cháy nhà Sawyer 9 giờ 19 phút. Hi, Albert. We've got this case. Hey, Biggs. Chào Bích. Chúng tôi không có cộng sự sao? You have a partner? Chuyện gì vậy? What gives? This is Cole Phelps. Dạ, cô Phil. You may have read about Cha him. ông cũng đọc về cậu ta, giờ tôi hiểu rồi. Hello, Phelps. Welcome to the netherworld of arson. Family of 4 found dead in their beds. Peter. Sạc gia đình 4 người tìm thấy chết cháy luôn. Insta-heat Model 70. Before you get excited, we get a couple of water heaters a month to go back. Take a look around the yard and see what you can find. Điều tra xem mình tìm được gì không hả? Mal. You gonna stick À. it up, Cole? I'm gonna try, man. Cái ông Mao. What have you got? À, ông này là bên pháp y đây nè. Lại gặp ông này. Mà đúng rồi. Bất cứ vụ nào mà có người kiểu như là thi thể, kiểu như là ở hiện trường nào đó mà có những cái thi thể ở hiện trường như này thì sẽ có ông này. Ông này là pháp y. I've got another angle in mind.
This is a murder and not an accident. Sharing information is helping. Mình cứ tưởng là ông này cũng là Before the department gets wind of it. I'm an arsonist sao for a ta? reason. Cứ tưởng là ông này cũng là bên đội Kids felt. It's not- phá án này kia chứ. But you're a good case man. One of the best I've ever met. I'll help in any way I can. Kiểu như là cái ông I'd say Hey, that's cái gì firm đây? and fair. ông này thì chà, nói qua bộ điệu này thì có vẻ ông này vẫn còn tôn trọng mình nè. Mặc dù là cũng không ưa gì lắm cái vụ mà mình đi cặp kè với con bé người đất nha. Cái này là tôi bị quan mà ông. Chà, tìm kiếm trong đây có vẻ hơi bị cực ấy. Không đùa đâu. Tốt nhất là hết luôn à. Đi. Cái khung vậy? À cái quạt đó mà. Chắc là không liên quan. Mà dò tìm hết cái đống trong đây thì không biết là mình có làm thiếu sót cái gì không. Ê, liên quan à? Hey Biggs, Cái fan điều chỉnh à? is this significant? Regulator valve. Good find. Detectives, this is the next door neighbor. Cô hàng xóm sống bên cạnh á. Can you help? Anh Cà They Phil. were supposed to be Họ going đang có kế away. hoạch đi chơi xa. They Hình như wanted là trips hắn một kỳ nghỉ nào But đó. little Henry got sick, so Như they cái had bé to Henry bị cancel. ốm nên họ đã bị Do you hủy know bỏ. who ran the competition? Gulliver's Travel, up on Santa Monica Boulevard. Julia Travel. Been a big help. Phelps, guy across the street. À là cái câu kiểu như ở cái khu vực Julia Travel Agency đúng không? you can still catch up. Bây giờ là đi bắt cái đối tượng đó hả? Tại sao cái thằng này Stop! LAPD! You got an ID on your platform. Stop right there. mày chạy đi. Saw his picture. What's your name? Herbert Chapman. So you like Herbert fires. Chapman. Some. Watching them or setting them? I don't want any trouble. Turn out your pockets. Ông này sao nhìn cứ giống như người châu Á nha. You're naughty. Herbert aren't you, Chapman. Herbert? I keep myself to myself. Ủa sao điếu hút lại lại có kẹp theo cái tờ giấy gì đây? Cigarette in a matchbox gives you a 5 or 6 minute delay. Hút You để cho want hộp diêm more sẽ bắt lửa time, 5-6 you phút. use a mosquito coil. Don't you, Herbert? You like this fire, Herbert? Hell no. I heard it over the fire radio. Sounded sweet. When you finish following your leads, come and see me at the fire station. I have a theory about this. Will do, Lynch. Take this guy in. We might want him for questioning later. You got it, detective. Rồi, được rồi anh tra. Why have you got such a hard on for this case? If it is murder, it's almost impossible to prove. Nếu đây là án mạng hình như là ngọn lửa sẽ không để lại nhiều dấu There's no vết. percentage in this. À, vậy là đây là không hẳn đơn thuần là một vụ hỏa hoạn nha. Heater fires, gas explosions. There's got to be a reason. The reason is you want to be a star again. Forget it. Give it up. You'll feel better. Chà, ông này có vẻ không muốn theo đuổi cái vụ án này nha. It's always been insurance. We still investigate the cases, Biggs. The people in this house are dead. Go soak your head, Phelps. This hero business is a full-time obsession with you. I'm gonna make this case. I'm gonna rub the department's nose in it. Help me or stay out of my way. You got it? Chưa. Tôi muốn tìm xem hiện trường nó có cái gì hết mà.
I'll bet the insurance companies write these incidents up as acts of God. Ủa, lại là cuốn sách này nữa. Don't think this is anything. Chắc cứu để tìm điều tra xem vòng vòng ở đây sao. Cái ông này với cái ông Galloway chắc là cũng kiểu như là một người, kiểu như đến vụ án ở hiện trường thấy kết quả kiểu như na ná như thế này thì đã vội đưa ra kết luận rồi. Còn gì trong đây nữa không nhờ? Không biết có thiếu sót gì nữa không? Chắc là mình nghĩ là vụ án đến đây cũng, những cái manh mối ở hiện trường ở đây thì chắc là mình nghĩ chắc là đủ rồi nha. Mày lái xe giùm tao đi. Đây đến chỗ Julia Travel Agency hay sao? Đại lý chịu trách nhiệm cho việc phát hành vé du lịch đến đảo Catalina. À, kiểu như là cái chỗ này là cái chỗ cái đại lý giống như là chịu trách nhiệm, kiểu như là nói na ná là như công ty bảo hiểm cho cái chuyến du lịch đúng nha. Kiểu như là hồ sơ thủ tục này kia là nó làm sẵn cho mình ấy. À, nhưng mà nói ra thì cái đại lý mà bảo hiểm thì nó dành cho chuyến đi thì cũng không đúng lắm. À, kiểu như cái chỗ này là nó là cái chỗ để làm hồ sơ này nọ để giúp cho khách hàng đi du lịch này nọ. John Cunningham, chúng tôi có thông tin rằng gia đình Swayze ở 4414. Vâng, tôi có nhớ họ. Con của họ đã bị ốm mà. Họ có phiền nếu cho tôi xem không? John Cunningham. À, làng này đây. The Sawyer family, Rosewood Avenue. Kiếm thêm cái thằng Sleepfan nữa. Sleepfan là nó ở đâu đây? À, đây rồi. Here they are, Stephens. Catalina nè. À, hầm vấn ông này. Tell us about the Suburban Redevelopment Fund. There's not much to tell. They run a promotion. Our promotion's mailing list covers half of LA. Chà, nghiêm túc ấy. So they are not a Nghiêm government túc thì agency? nhấn số 1 nha. I don't believe so. Government organizations don't usually get involved in promotions. I'm told the tickets were a prize. Yes, they were. You do a lot of these prizes. Look, there are hundreds of these promotions running at any one time. If you're the lucky guy, you get your name pulled out of a hat. Nếu đủ may mắn, anh sẽ được bóc trúng. Ê, While the Sawyer family were supposed to be at Catalina Island, their house burnt down. You consider them lucky? Christ. I'm sorry to hear that. Can you tell me who offered the prize won by the Sawyer family? Sure. Look, there's supposed to be some sort of supervised draw with hundreds of tickets. But the reality is the Suburban Redevelopment Fund calls me every couple of weeks and tells me exactly who's won. Thanks for your help. No problem. Wish I could do something for that family. You could put round the hat. A few bucks would really help them now. I suppose so. Good. I'll put you down for 50.
I could tell you were Samaritan the minute I walked in the door. 50? Are you Good man, Cunningham. Anh là người tốt, You're all Cunningham, right. anh Yeah, anh I'm ổn đấy. great. Tôi Poorer, rất tốt, but nghèo great. nhưng rất tốt. You drive. I need to go over the case notes. Bây Where giờ exactly are we going? đến quỹ tái thiết ngoại ô. Mà cái ông Bích này Let me guess. You want to check out the suburban address? đoán là cậu muốn điều tra của địa chỉ của quỹ tái thiết à? Mà ông này với cái ông Galloway y chang nhau, cứ đến hiện trường nhìn sơ sài qua phát là cứ phán ngay nè, kiểu như là không muốn điều tra vụ án đi. Đại lý của tập đoàn phát triển Elysian. This is supposed to be the registered offices of the Suburban Redevelopment Fund. This is an Elysian housing development, Mac. So Elysian is an investor in the redevelopment fund. Looks that way. Are we done here, Mac? I've got work to do. Sure, buddy. Thanks for your help. And for your help. Elysian are investors in the suburban redevelopment. So what? If you think I'm putting my pension on the line and harassing Leland Monroe without evidence, you're out of your mind. Trạm cứu hỏa của sở phòng cháy chữa cháy Los Angeles, phân khu Will. Ok. Lynch says we should visit him at Fire Station 32. Who exactly is this guy Lynch? Lynch is a legend. You should feel privileged. He doesn't let many people into the inner sanctum. Keep your mouth shut and you'll learn something about fires. We came as soon as we could. What the hell? Lynch. Linh Biggs, you two investigating hai the người house cũng điều fire tra on vụ án trên Kenmore đại lộ Avenue as well? Kem. Yeah. Sao? Why? I had a look around the place while I was out there. Do you believe the fire? I deal in facts, Tôi fellas. chỉ làm gì khi có bằng chứng, Evidence of an explosion. bằng chứng về một vụ nổ. No obvious sign of accelerants. Wiring looks intact. Come and take a look at this. This the heater from the Sawyer fire out? Yes, it is. Máy được pha lê bảo dưỡng. Looks like it was recently serviced. I have a theory. Vậy là It's a theory cái này only. là I don't have enough evidence to prove. Hell, if cái you say hùng này là so, ở it's- nhà Okay, của folks. Wowzer You have a gas là supply. cái nhà của cái nhà thứ hai You đi. have a Bunsen burner as a pilot line. You have a regulator valve, and the balloon represents the gas expanding in the room. Now, the gas has to make contact with the mosquito coil to form an explosion. Let's see if you can work out the chain of events. Xem mình có thể tái tạo chuỗi sự kiện này không. The gas bubble needs to be next to the coil if it's gonna ignite. Ấy ấy, chà, cái này trang trò chơi giải câu đố nha. Good, your regulator's in position. Vậy thôi hả? Thì ông im đi để tôi làm. Đặt đại đúng không? Okay, I'll light your Tôi sẽ pilot. đốt mồi lửa. Turn the gas. Tôi đốt lửa mồi và bơm khí ga vào. Turn on the gas. Kéo cái cần gạt giò. Cần gạt ha. Có cái cần gạt đâu? À đây à. Bơm khí ga vào. So that's how it's being done. Maybe.
There could be a fault with these Có thể là valves. đường ống bị I've hở. adjusted this Tôi one đã điều hard chỉnh so lại that thứ we này can để take it chúng to ta thí Institute nghiệm. and see what they Nhưng say. cậu cần đem đến chỗ Their headquarters Head is on xem họ nói gì. North Harvard Boulevard. Trụ number sở đại lộ 262. nó. Thanks, Albert. You're welcome. Cảm ơn, Diggs. không có gì ít. See you at the next show. Hẹn gặp anh ở buổi diễn sau. Điều tra nhà máy hả? À, chắc là đem cái món đồ vừa rồi đến cái nhà máy, xem họ lấy thông tin từ họ là chúng ta sẽ biết được kết quả. Show? The next fire. Nếu mà điều tra vụ án, 2 vụ án trong một cái tập như thế này chắc là dài lắm đây, mà cũng hơi You phức know tạp. this Chapman character? Guy's a freak. Loves fires. He's the kind of guy that we'd like for a lot of things. We don't really have any credible evidence to pursue him with. My acting coach says I have real talent. LAPD detectives. Thanh ca của Vpbank hư và chúng tôi cần nói chuyện với người I quản lý. see. Tôi hiểu. Well, duty manager for today is Mr. Rasick. You should find him in his office. Ivan Rosic. Ông nào? Sure, man, like you always Đường này à? That's the one. About a week ago, this guy murdered his wife and dumped her. That's Ông nào? put him away. Mấy cái ông đi ra cái. That broad has socks in it for you. That's the creep. Walked out on his wife. Có lời khuyên nào không? Ông này mà ông này đã kiểu như là nó không muốn đi theo vụ án này rồi, hỏi ổng làm cái gì? À đây là văn phòng đây. Detective Phelps and Biggs, arson. We're investigating a couple of fires. What can you tell us about this? Có thể cho chúng tôi biết gì về thứ này đây. Pressure regulator from a Model 70. Khoan áp lực của mẫu model 70. We have a problem. Chúng ta có vấn đề đây. Cái này đã bị chỉnh lại. Cái gì? You see this diaphragm? Anh thấy miếng It tròn forms này a chứ. seal across the saddle here. Gas flows across from here to here. The diaphragm regulates flow. It's been reversed. It's a subtle change, but it means the gas never closes off properly. Máy in hết model So 70. you're telling me that this is not a manufacturing fault or service repair? I don't think there's anything inherently wrong with the design. Không nghĩ hả? Nghĩ là sẽ không có sai lầm nữa. You're telling me that you've never had any problems with this heater? Look, we've changed the design since the Model 70. These things are still being installed? It's the demand. None of us could keep up with the amount of housing going up. At the budget end, we're still using some of the old stock. We are installing 100 Cũng không đủ, phải dùng Not mẫu cũ à. They're not all safe either. Are these diaphragms prone to failure? They tend to go after a while. The rubber lasts quite a few years and then it perishes. So the guys' names that I've been seeing doing the repairs on the heaters, they're fully licensed and accredited. Sure, of course they are. Real Folly hả? Gì? Chắc chắn hả? Tất nhiên là họ có đầy đủ giấy tờ.
I think you're lying, Rasic. I think some of your men aren't fully licensed. You're Khả năng là ông này nói dối rồi. And how are you going to prove that, Detective? Name me one of my guys who would have overlooked a fault like this. Một người coi thuê hả? Đây. Mới được Foley bảo dưỡng. What about Reginald Barley? You know about Varley. He's on a run for a divorce interstate. It's not so bad. Có một vụ ly hôn ở bang khác à. Rasic. I need guys, Detective. This boom is a once-in-a-lifetime opportunity. À, kiểu như là ông này là muốn tuyển công nhân mà cứ tuyển đại trà, không cần phải có giấy tờ đàng hoàng. Những người có tiền án tiền sự thì ông vẫn tuyển luôn nha. This is a long shot. We are not gonna rouse that whole list. Kiểu như ông này tuyển những người như này thì trả với một mức lương cũng khá là thấp. Đã tốn doanh thu. Là những người công nhân mà làm việc không có giấy tờ, làm việc trái phép ấy. Cái bột điện hồi à. You're hurting me. That's the one. About a week ago, this guy murdered his wife and dumped her. That's the cop who put him away. Is he in some kind of trouble? Cái bột điện hồi. Đây. Điều tra cái chỗ làm việc. Phelps 1247. How could I help, Detective? Tôi cần biết những người có tên sao, có ai có tiền sử phạm tội không? Okay, Detective, run the names. À, vậy là những người trong đây là sẽ có những người danh sách những người đã có tiền án tiền sự hay chưa đây? Robert, Limehouse Albert, Manning Franklin, Neves Raymond, O'Brien Thomas, Ryan Rồi cái gì nhiều này? Spurgeon William, Varley Reginald, Zurich Stephen. Clemens Walter. Previous conviction for Trước đó arson bị and buộc malicious tội damage. có ý phóng hỏa và gây thiệt Burned down hại a nghiêm house in trọng. Westwood in 1942. 4-year jail term. Mức án 4 năm tù. Thanks. Walter Lemon. Ryan Matthew. Charged for contempt of court. Tội Attempted danh coi thường murder. tòa án cố ý giết người, bào chữa đã giúp giảm tội xuống hành Anyone hung. else? Còn ai nữa không? There is a Reginald Varley wanted for murder by Detroit Police Department. Thanks. You've been a big help, young lady. Cảm ơn cô nhiều. Valerian Lemon. You're behind the wheel. So where do you want to go? Ủa? Tới đây mà. Place. Còn thiếu rồi nữa ta. I need to sit down. Walked out on his wife. Lạ nha. Mình còn thiếu vụ gì nữa đây? Đã đến đây rồi cơ mà. He'll never find out. À đây rồi. New and improved Mạo mới được law. cải tiến. Thứ này sẽ bán chạy như bánh mới ra lò. That's the one. About a week ago, this guy murdered his wife and dumped her. That's the cop who put him away. Bà này nói liên thiên gì? I'm not as dumb as you look. Sao có vụ gì ở đây đây? Your employment roster is quite the rogues gallery, Mr. Rasic. Desperate times indeed. I was married by a judge. Should ask for a jury. Hey, fuck you. Tổng số danh sách những người công nhân làm ở đây mình đã có mà. Where? This town is Thiếu cái going gì nữa? straight to hell. You want a face full of knuckles?
Thiếu cái gì nữa? Do you have an address for Clemens? À, He's working on được rồi a nè anh em. building on Catalina and Third. What about Ryan? Ê, Working at a housing game bị lỗi nè, đoạn này thì phải. First Street. Varley. Where's he? Varley Beverly nó and đáng đâu. Mariposa currently working on a new housing development. Hey, Varley's a good guy. You can't harass all my people. These guys have lockers. Yes, they do. But my men have a right to some privacy. Don't you need a warrant or something? Show him and keep quiet. You want a face full of knuckles? Here. Happy now? Đâu? Stick around, Mr. Rasic. Ở đây à? Cái này kiểu đây là cái tủ để đồ nha, của Clemens is a fellow traveler. tiền đơn của Lê Minh. Địch mày, cái này con biết đọc cái đéo nào được. Ấy, trời ơi. Thôi chắc là nghĩ là xong rồi đó, đủ rồi. Mày cứ ấn vào lại không được. Material lại là truyền đơn nè. Some light reading on the merciless capitalist machine. Ryan wants the world to be a better place, don't we all? Cái kèm này là cái gì? Not sure this means much. Nào, thôi nào. Grand Valley. Cái hộp nhang mũi đây. The company went through thousands of these in the war. Still got eaten alive. Barley has a problem. Nhang with mũi. bugs. Valley có vấn đề với họ sao? You know that a mosquito coil takes an hour to burn down, Rasic? No, I didn't know that. Không, tôi không biết điều đó. It's the favorite Đó là choice sự of lựa chọn ưa thích của bọn arsonists. phóng hỏa. Gives them time to get away. You're crazy. He probably lives near the canals in Venice. Mind if I leave you to it? I got work waiting. 3 birds. Clemens, Ryan, Varley. Where to, Phelps? Đi đâu đây Phil hả? Bây giờ lại hãm vấn mấy nè. Sao cảm thấy còn thiếu cái gì đó. Sao thấy thiếu gì đó ta. Slow down. Ủa, sao kết scene rồi? Chuyện gì vậy?
Gì vậy? Ủa là sao? You drive. I need to go over the case notes. Fine. Ủa? Where are we headed? Đúng mày. Trời ơi sao còn thiếu cái gì nữa? You know the way. You can drive. So where do you want to go? Đi luôn đi. Cái chỗ này là mình hình như là mình còn manh mối gì nữa đâu. Đéo gì khó chịu này. Biggs, LAPD. We want Chúng some tôi answers có and we muốn câu want trả them lời về càng nhanh càng tốt. What's this all about? Được rồi, Just tell me chuyện what gì? you want. Chuyện này là sao đây? Nói cho tôi biết các người muốn gì vậy? You know Reginald Barley? No? Can't say I do. Không phải nói là tôi không biết. Mẹ nhìn cái mặt muốn đấm cho nó một đấm chứ. For murder. He wants to run you in for aiding and abetting, Clemens? Whoa, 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 whoa. Wow, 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 wow. All I know about Barley is he gets kickbacks from some developer. Does their work first, spreads it around if he can. You were licensed and worked for InstaHeat? I contract for them. Rồi So ký what? hợp đồng với họ thì sao? InstaHeat hires our Nhăn nhăn làm cái đéo gì? Worked as a fitter all my life. Put everything I had into that house. And my fucking mud shark of a wife gets awarded it in settlement. She's blowing spics 2 at a time while I'm at work. And she gets the house. Yeah, I burnt it all right. Set fire to that fucker and watched it burn to the ground. I did my time and I'd do it again. Sorry about the rouse, Clemens. You did the right thing. Quen Do biết you với know Matthew Ryan này. Ryan? No. Don't know the name. Không biết cái tên đó hả? You and Ryan are fifth columnists. And how do you figure that, wise guy? What proof do you have? Been following me to meetings? À vậy là cái truyền đơn. Truyền đơn của thằng Lehman đúng rồi. Truyền đơn của Lehman. We found a pamphlet in your locker, Clemens. We can add your name to the register. HUAC might want to interview you. That shit was from Ryan. He's always pushing that shit on people. Drives me nuts. He's got it in for the company. All right, Clemens. You're off the hook for the moment. Can I get back to work now? Let's get out of here, Phelps. Thế là đúng trên 3 câu rồi. You can drive. All right. Đây nè. Trời ơi cái nhà máy instant hết. Nó sao cặp này hay bị lỗi hiển thị nha. Nhà máy của Farley ơi. Farley's on the run. He might be packing heat. If he's wanted for murder, I say we take the doubt out of the equation and let him have it. You nervous? It's been a while. You were in combat. In 1917. You know, I never fired my weapon in the line of duty. There's nothing to be ashamed of. I hope your piece is still serviceable, Herschel. I may be old and out of practice, but I'm still a Marine, Phelps. It would be better for our case if we could bring him in, Herschel. LAPD, Varley! Stop or I'll shoot! Đụng máy đứng lại. Kìa. Hàng này Farley á.
Đứng lại. Hay nha. Mà với hàng này là cầm súng rút ra sẵn luôn chứ không cần phải đổi bắt tay không nữa chứ. I'm gonna take a wild guess you're the same Reginald Varley the Detroit police have an outstanding warrant on. How am I doing so far? I need a lawyer before I talk to any of you. Reginald Varley, you're under arrest Mày for cứ tìm committing luật a sư đi. series of arsons. You're also under arrest for murder. Detroit PD will be putting in a request for your extradition. Until then, you're a guest of the scene. Arson? You can't hang that rap on me. Be quiet. Be thankful we don't shoot you. Are all the cops in this town crazy? Take him away, officer. Gì? Stop feeling. Can you drive to this one? Tiện mở được cái hành tích. Where exactly are we going? Chính xác là đi đâu, còn một chỗ cuối cùng ở đây đây. Are you Matthew Ryan? Là Matthew Ryan. Ai hỏi vậy? Phelps and Biggs, arson squad. Đừng có chạy trốn nữa nha. You heard the man. Let's just put this stuff in the car and I'll be right with you. Hàng này làm việc cho nhà máy Inton hết. Địt mẹ lại dí nè. Lần này là dí bằng ô tô. Ok. Chó đẻ. Chó này. Rồi. Get in close and steer him off the tar. I want to kill those men. They'll get out of the way. Ê, nhanh. Mất dấu nó bây giờ. Nhanh lên. Kia ơi. Tìm thấy nó. Got an arson-related assault charge and he's running. Running don't mean nothing. We gotta get this guy in the room before we get an bắt kịp angle. nó rồi. This man has got to be stopped. Phelps, you gotta get me closer. Mày chạy đi. Jesus, what's he doing? Tramp! Oh, Jesus! Mày chạy đi. Ok, tiện ở đâu được cái xe điện nó ủi cho ông phát. Vô hiệu quá nó ngay. Put your hands in the air. Why did you run? I was scared. Tôi sợ cái đéo gì. Mày không làm sai thì tại sao mày phải sợ? Chúng ta có 3 nghi phạm. You drive. I need to go over the case. Bây giờ là về đồn cảnh sát để tra khảo 3 thằng này luôn. Khả năng cao là vậy. Mà đây là cuộc đấu trí khá căng não đây. Gave his wife a cat. I said all's fair. I have 2 suspects. Tôi có 2 nghi phạm. Cậu chẳng có gì cả. Ryan đang đợi anh ở phòng hầm vấn số 1. Thằng này lại không muốn phiêu phá án à. Kiểu như là cái thái độ khi dễ. Thôi thẩm vấn từng thằng trước đi. Phòng số 1. Phòng số 2.
We have Matthew Ryan in custody, Varley. I think all we need to do is ask him about this, and he'll rat you out. Fuck Ryan, that pinko bastard. Deepcool. Thằng này Farley à. Làm việc tại căn hộ nhà Welser. Have you ever worked on a place on Rosewood Avenue? Family by the name of Sawyer? Maybe. I'm from out of town. I go where they send me. I don't do a lot of repairs, though. I'm flat out on new installations. Hàng này có làm việc đây mà. Why are you lying to me, Varley? If Suburban wants their new installations completed, why are you bothering with Rex like the Sawyer house? So I'm lying just because I can't remember if I was there or not? Vậy là tôi có bằng. Ok. How can you prove that I was? Mình có bằng chứng đây. Farley hả? Đâu rồi? Máy được Farley bảo dưỡng nè. Your name is on the inside door of their water heater. Okay. You got me there. Suburban, yeah, they wanted that guy out. Sawyer kept complaining about not being able to get his heater service, so they threw in a free service as a sweep. I think he played him though, because he still wouldn't sell. What would reversing the diaphragm of an Insta-Heat Model 70 do? Yeah, I made that mistake before. You get a big bang when you turn the pilot back on. So you didn't deliberately sabotage the water heater at the Sawyer house? No, I did not. You out of your mind? Bị điên à. I don't believe you, Varley. I think Suburban wants homeowners who don't want to sell out of the way. I think you're out of your mind. Có bằng chứng nào đã thấy tôi là góp phần gây ra vụ cháy? Khả năng là ở Arsonists use cigarettes and mosquito coils as time delay fuses. We found an open box of mosquito coils in your locker. Whoa, hang on. Those things, they belong to Ryan. Chúng là ở chỗ Ryan được chưa? Full of stupid pamphlets. I thought he used them for camping. Word is, you're in the pocket of some property. Có tin đồn là anh làm cho nhà bất động sản. Rồi có nguyên tắc của mình. Nguyên tắc. How did Suburban put the squeeze on you? Did they find out about your record? Không biết anh There's từng no phạm way tội you hả? can be Suburban. You're wasting your time. What I tell you, this is stupid. Now, when am I going to be able to get out of here? Oh shit, bị sai à? We're done for now. Mẹ sai hết một câu rồi. So what happens? You're either going back to Detroit to face a murder rap, or you're staying here to answer for these arsons. Sai hết một câu rồi. Yeah, I'm thinking of moving up to a 45. I want to put him down to one round. Ây trời ơi. Cái này là phải máy điều tra từng thằng một. Help me out. Mẹ tránh ra để có vô phòng này nữa. Mẹ đúng là phải hãm vấn từng thằng một lúc mới đúng. Đây, hãm vấn cái thằng này đầu tiên nè. Sách văn học phi chính phủ hả? Sách văn học phi chính phủ. Mày muốn thay đổi thế giới sao? And you're doing your part. Yes, I am. Does that include sabotaging water heaters to destroy a company? I have no idea what you're talking about.
là thằng này có chứng cứ rồi. Thằng này chắc chắn là nói dối rồi. Lần này là không làm đâu. Delusional detective. What campaign? Đây rồi. Truyền đơn, cái truyền đơn đâu rồi? Truyền đơn của Ryan. Đéo thể nào sai được. Chính xác là nó. Tôi phát tán chỗ truyền đơn đó. Đàn ông thì phải cần hành động. Insta-heat heaters break down every day. They're still peddling the same lousy design that they lifted from Hephaestus. Insta-heat bought out Hephaestus? Them, Vulcan, Pyro, and a bunch of other companies. And you still work for them? A guy has to work. And the directors Và ban giám đốc của công ty, anh cảm thấy thế nào về họ lúc này? You work it out. Tự đi mà tìm hiểu. My instant model 70. No, I don't. If you know enough to do your job, you know enough to do that repair. You're lying, Ryan. Lại chắc chắn là nói dối rồi. Prove that. Tôi sẽ có lý do để chứng minh chứ. Đúng là xem lại xem nào. Your boss at InstaHeat said that you've all been trained to do it. It's a common repair. Are you calling him a liar? Okay. Đấy. So I know how it's done. Biết ngay mà. But what would be the point? You just end up with a gas leak and then a small fire when you turn the pilot back on. And if you didn't reset the pilot and the gas spread, what was the cause of the fire in your own home, Ryan? I won't tell you. Mày sẽ không nói luôn. Quỷ tới hết ngoại ô ơi. What can you tell me about the Suburban Redevelopment Fund? Nothing. Chẳng có gì. I think Suburban is a front for your anarchist buddies. They're arranging for people to be out of town while you burn their houses down. Suburban? What's that got to do with me? That's Farley's bilk. He's the one with the cozy agreement with those fascists. Lời khai của Material tội danh có ý định giết người. I have no such thing. Tôi không hề có chuyện đó à. You were charged with attempted murder, Brian. It was a court case. Đó là một vụ dân sự, phán quyết của tòa là tôi không phải chịu trách nhiệm hình sự. They couldn't have known that the faulty heater installation would cause a fire. All I know is I lost my whole family. À vậy là cái thằng này lắp đặt cái máy sai cách rồi. Cho nên dẫn ra cái vụ hỏa hoạn. Công ty nào đây? Dừng hãm vấn đi. Ồ, 4 trên 4 câu đúng rồi. Mày chưa có đi đâu. As soon as your red friends storm the building and carry out, you'll keep your seat until we decide how long to lock you up for, knucklehead. Dừng. Cái hàng kia nãy đâu rồi? Má trả lời câu trả lời của anh này mình đã trả lời sai chứ. Sai hết một câu rồi. Hình như còn một thằng nữa đúng không? Ô, cái này là cái phòng tạm giam nữa mà. Mẹ ăn ỉa ở đây luôn à. Khó chịu ấy. Chỗ này đâu? À, lối ra. Ủa mình nhớ là bắt 3 thằng lần cơ mà.
Kết tội đối tượng đây hả? Một trong hai này. Là khả năng cao là cái thằng này nó phạm tội rồi. Matthew Ryan, I'm charging you with committing a series of arsons and for the murders of Hank Sawyer, Edwina Sawyer, Henry Sawyer, and Jessica Sawyer. You're putting an innocent man away here. You hear me? I didn't set any fires. I didn't kill that family. Khả năng cao là chỉ có thằng này thôi. Quan trọng là ông sếp xem nào có đúng hay không đây. Mình cũng không dám chắc. What you did to your wife and kids was un-American. My wife threw me out. Did I ask for your opinion? You're here to listen to mine. What I was going to say. Điều tôi định nói trước khi bị cắt ngang là cậu đã làm rất tốt. Thế là đúng rồi. Mình kết tội đúng đối tượng rồi. Còn câu ơi, còn ông này sao hả? Có phiếu bé ngoan hay kẹo mút gì không? Thằng này ông này chỉ làm được một nửa. Tại vì lúc đầu ông này cũng có muốn theo đuổi vụ án này đâu. Mà xài lại câu cuối mới ghê chứ. Xài mỗi một câu. Ok, cái video này của mình đến đây cũng xin phép được tạm dừng tại đây nhé anh em. Thì về cuối game thì mình lại bị sai một câu. Cái này là thiếu đi một cái lời khai của material á, để thẩm vấn cái thằng Farley này. Đấy, cho nên là bị sai hết một câu rồi. Mình bị thiếu chứng cứ để buộc tội. Ok, nhưng mà dù sao thì cũng được 4 sao, sai mỗi một câu thôi. Hy vọng là tập này anh em thông cảm giúp mình nha. Thì tập sau mình sẽ làm tốt hơn. Ok, cảm ơn và xin chào và hẹn gặp lại anh em vào những tập tiếp theo. Bye bye.